một trong những chiếc bàn phím công năng nhất mà mình từng trải nghiệm. Mặc dù là bản đặc biệt của năm 2022, nhưng mãi tận tháng 4 năm nay thì mới có những sản phẩm đầu tiên cập bến tại thị trường Việt Nam. Và trên tay mình chính là bàn phím Ako PC75B Plus Year of Tiger. Đầu tiên, sàn thương mại điện tử Moody của chúng mình đang có rất nhiều voucher dành cho rất nhiều sản phẩm cực kỳ hấp dẫn. Hãy truy cập ngay vào moody.vn để trải nghiệm nhé! Như các bạn có thể thấy thì vẻ bề ngoài của chiếc bàn phím này rất là đẹp và được trau chuốt tỉ mỉ với 75 phím nhỏ gọn. Vỏ bàn phím màu đỏ thì thu hút với những họa tiết đẹp mắt trên keycap theo chủ đề 5 con hổ khiến mình rất là ấn tượng. Và thì cũng giống là tuổi mình nè. Nhà Ako thì đã lựa chọn chất liệu nhựa BBT cao cấp có độ bền cao hơn nhựa ABS và công nghệ in đai sắc cho từng họa tiết và ký tự thì được in sâu hơn trên keycap, vừa tăng được độ bền và màu sắc tươi sáng hơn cho một chiếc bàn phím có nhiều họa tiết như PC75B Plus Year of Tiger như thế này. Còn một điểm đặc biệt nữa ở chiếc Ako này đó chính là núm thì bằng kim loại để vặn điều chỉnh thiết kế rất đẹp mắt, nên đây là điểm khác biệt nhất giữa bàn phím Ako và những chiếc bàn phím khác. Nền bàn phím thì là hệ thống RGB rực rỡ và điều chỉnh theo sở thích. Case thì cũng được thiết kế xuyên LED cho ánh sáng tối đa mà mình sẽ không nói sâu hơn nữa, bởi vì những bàn phím ở trong phân khúc này thì đều có RGB như thế này rồi. Bàn phím có bộ switch Ako CS mà hãng tự phát triển. Biên độ lò xo thì được thiết kế dày hơn, mang lại độ nảy của phím tốt hơn, tích hợp form tiêu âm, mang lại tiếng gõ hay hơn. Và các phím thì đều được lưu bed sẵn nên là mọi chuyển động đều được diễn ra rất là mượt mà, nâng cao trải nghiệm gõ phím của người dùng. Và điểm mà mình thích nhất ở chiếc Ako này đó chính là tính đa dụng trong kết nối của nó. Ako thì vừa là bàn phím không dây và vừa là bàn phím có dây. Người dùng có thể dễ dàng theo dõi thời lượng pin khi sử dụng kết nối Bluetooth hay là wireless thông qua app Ako Cloud Driver và có thể điều chỉnh độ nhạy của phím. Chiếc Ako này là một trong những chiếc bàn phím công năng nhất mà mình từng sử dụng, và với bàn phím phân khúc giá tiệm cận chuyên nghiệp này thì mình nghĩ đây sẽ là sự lựa chọn thú vị để mọi người trải nghiệm đó. Bye!